thế giới quanh ta nè. Giấc mơ, thứ khiến bạn không ngủ được. Giấc mơ không phải là thứ bạn thấy khi ngủ, mà là thứ khiến bạn không ngủ được. Câu này nghe rất mạnh, nghe rất cháy, nhưng nếu hiểu hời hợt, nó sẽ đẩy bạn vào một cái bẫy. Bạn bắt đầu nghĩ, muốn có giấc mơ, phải hy sinh tất cả, phải thức khuya, phải làm nhiều hơn người khác, phải luôn trong trạng thái căng. Và nếu bạn ngủ đủ, nếu bạn nghĩ, bạn thấy mình thua, bạn tự gây áp lực, tự ép mình chạy, không phải vì bạn thực sự muốn, mà vì bạn sợ mình không đủ. Đó không phải giấc mơ, đó là nỗi sợ được ngụy trang rất đẹp. Giấc mơ thật không bắt bạn phải đốt mình, nó kéo bạn đi, âm thầm nhưng bền. Có những đêm bạn nằm xuống, đầu vẫn nghĩ về nó, không phải vì bạn lo, mà vì bạn chưa làm xong. Bạn thấy thiếu một chút, chưa trọn. Nó khiến bạn muốn đứng dậy, không phải vì ai ép, mà vì bên trong bạn chưa yên. Đó là dấu hiệu, nhưng chưa phải tất cả, vì có một ranh giới rất mỏng giữa giấc mơ và ám ảnh. Giấc mơ giúp bạn tiến lên, ám ảnh khiến bạn kiệt quệ. Giấc mơ cho bạn năng lượng, ám ảnh lấy hết năng lượng. Giấc mơ khiến bạn sống rõ ràng hơn, ám ảnh khiến bạn mất cân bằng. Nếu thứ bạn đang theo đuổi khiến bạn dần mất ngủ, mất sức, mất cả chính mình, thì có thể bạn đang chạy sai cách, hoặc thậm chí đang theo đuổi sai thứ. Nghe khó chấp nhận, nhưng cần đối diện. Không phải thứ gì khiến bạn mất ngủ cũng đáng để theo. Có những thứ chỉ là ham muốn, chỉ là so sánh, chỉ là áp lực. Bạn thấy người khác đạt được, bạn cũng muốn. Bạn nghĩ đó là giấc mơ của mình, nhưng thật ra bạn chỉ đang chạy theo một hình ảnh, không phải bản chất. Nên càng chạy càng mệt, càng mệt càng nghi ngờ, càng nghi ngờ càng ép. Một vòng lặp. Rất nhiều người rơi vào đó. Họ nghĩ mình thiếu ý chí, nên họ cố hơn, nhưng càng cố càng sai. Giấc mơ thật không cần bạn phải hét lên mỗi ngày, nó không cần drama, nó không cần bạn chứng minh, nó chỉ cần bạn quay lại, hết lần này đến lần khác. Có những ngày bạn không có động lực, bạn chán, bạn mệt, bạn muốn bỏ. Điều đó bình thường. Người ta hay nói theo đuổi giấc mơ phải có đam mê, nhưng đam mê không tồn tại 24/7. Thứ giữ bạn lại không phải đam mê, mà là sự cam kết. Bạn đã chọn, nên bạn tiếp. Dù hôm đó bạn không thích, bạn vẫn làm. Một chút thôi cũng được. Đó là cách giấc mơ được xây, không phải bằng cảm hứng, mà bằng kỷ luật. Nhưng kỷ luật cũng không phải là tự hành hạ. Bạn không phải cái máy. Bạn có giới hạn. Bạn cần ngủ, cần nghỉ, cần sống. Nếu bạn hy sinh tất cả chỉ để theo đuổi một thứ, bạn có thể đạt được, nhưng khi đạt rồi, bạn không còn đủ sức để tận hưởng. Đó là một kiểu thất bại khác, ít người nói, nhưng rất thật. Giấc mơ không nên là thứ lấy đi cuộc sống của bạn. Nó nên là thứ làm cuộc sống của bạn có ý nghĩa hơn. Khác biệt nằm ở đó. Bạn không cần bỏ hết mọi thứ để theo một thứ. Bạn cần học cách cân bằng. Nghe thì đơn giản, nhưng khó. Vì thế giới luôn đẩy bạn nhanh hơn, nhiều hơn, căng hơn. Ai cũng nói con trẻ thì phải liều, phải cháy. Nhưng ít ai nói cháy quá sẽ tắt, và khi tắt, bạn sẽ rất khó bật lại. Nên giấc mơ thật không phải là một cú bùng nổ,
Nó là một ngọn lửa nhỏ, nhưng giữ rất lâu. Không cần sáng rực, chỉ cần không tắt. Bạn không cần phải hơn người khác. Bạn chỉ cần không bỏ cuộc với chính mình. Có thể bạn sẽ đi chậm, có thể bạn sẽ sai, có thể bạn sẽ đổi hướng. Không sao, miễn là bạn vẫn đang đi. Có một sự thật ít người chấp nhận: không phải ai cũng đạt được giấc mơ ban đầu. Bạn có thể thay đổi. Bạn có thể nhận ra thứ bạn từng nghĩ là tất cả, thực ra không phải. Điều đó không phải thất bại, đó là trưởng thành. Giấc mơ không cố định, nó lớn lên cùng bạn, thay đổi cùng bạn. Quan trọng không phải bạn giữ nguyên nó, mà là bạn có dám điều chỉnh khi bạn hiểu rõ hơn, hay bạn cứ bám chỉ vì đã đi quá xa. Rất nhiều người không sống cho giấc mơ, họ sống cho quyết định cũ và tự nhốt mình trong thứ không còn phù hợp. Đó mới là mất mát. Nên quay lại câu ban đầu: giấc mơ là thứ khiến bạn không ngủ được. Đúng, nhưng không phải theo nghĩa bạn thức trắng, mà là nó luôn ở đó, trong đầu bạn, trong lựa chọn của bạn, trong cách bạn dùng thời gian. Bạn có thể ngủ, nhưng bạn không thể quên. Bạn có thể nghỉ, nhưng bạn sẽ quay lại. Vì nếu bạn bỏ hẳn, bạn sẽ thấy thiếu. Không phải thiếu thành công, mà là thiếu chính mình. Đó mới là dấu hiệu rõ nhất. Một giấc mơ thật không cần bạn phải chứng minh cho thế giới. Nó chỉ cần bạn trung thực với bản thân. Bạn theo đuổi nó không phải để hơn người khác, mà là để không sống một cuộc đời bạn biết là không dành cho mình. Nếu có một thứ khiến bạn mỗi ngày dù mệt vẫn muốn quay lại, dù chậm vẫn không bỏ, dù không chắc vẫn tiếp, thì giữ lấy. Đừng thần thánh hóa nó, nhưng cũng đừng buông. Vì cuối cùng, giấc mơ không phải là thứ bạn nhìn thấy khi ngủ, mà là thứ khiến bạn không thể sống một cách hời hợt. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.